tôi xa quê hương bao năm tháng qua, nhưng trong trái tim không bao giờ xa. Lời mẹ ru con hiu hiu chưa hè, ngày ấy đâu rồi, ngày ấy đâu rồi, cho tôi tìm lại một ngày ấu thơ. Mỗi lần nghe câu hát, trong lòng tôi lại bồi hồi nỗi nhớ nhung. Bởi với tôi, cũng như mỗi người, quê hương và mẹ gắn với những gì thiêng liêng nhất. Tôi lớn lên bằng lời ru của mẹ, câu hát ẩu ơ đã theo tôi đi suốt những tháng ngày. Quê tôi, một vùng quê non nước hữu tình, được thiên nhiên ban tặng cho những cảnh sắc mà ít nơi nào có được. Những cánh đồng vàng như bức họa mỗi mùa lúa chín, những đàn cò trắng bay rợp trời mây. Một vùng núi non, một vùng sông nước, mà thấy như đất trời trao duyên nơi đây. Những dòng sông mát trong không bao giờ cạn uốn quanh bờ lúa, những dặng núi đá vôi biệt trùng in bóng một vùng non nước mây trời. Ở đó có những con người lam lũ vất vả một nắng hai sương, nhưng luôn đầy ắp tình người. Được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này là điều thật may mắn. Tôi như những hạt phù sa được bồi lắng qua năm tháng nhờ dòng sông của tình mẹ. Để rồi khi đi xa, tôi càng thấy quê hương sao mà yêu đến thế. Con xóm nhỏ nằm kề bên dòng sông Sào Khê, đó là làng tôi. Có những chiếc cầu tre ba nhịp bắc qua, là nơi bọn trẻ con chúng tôi thường ra tắm mỗi buổi trưa hè. Tuổi thơ tôi được che chở dưới khoảng trời yên ả của hồn quê, vỗ về tôi trong những câu hát ru chứa chan tình yêu thương của cha, của mẹ. Hôm nay trở về quê hương, bước đi trên con đường làng, lời ru của mẹ lại vọng về trong tôi. Những điệu ru nghe khắc khoải, da diết, đưa tôi vào miên man của hoài niệm, và thấy mình như lạc vào miền nhớ xa xăm, chạm tới những cảm xúc rưng rưng tình mẫu tử. Mẹ kể, tôi được sinh ra vào một ngày cuối đông. Tiếng khóc của tôi hòa cùng những vui mừng thổn thức của cha, giọt nước mắt hạnh phúc của mẹ. Mẹ dịu dàng vỗ về ru tôi vào giấc ngủ. Đó cũng là những ngày đầu tiên mẹ đưa tôi vào khoảng trời ấm áp của những điệu ca sao, những câu hát ru bình yên như cổ tích. Có bông lúa uốn mình đánh rớt giọt sương đêm,
có hương sữa thơm chắt chiu từ tình yêu của mẹ. Và trong thẳm sâu của tiềm thức, tôi thấy mình nhẹ như tiếng gió, bay theo lời ru của mẹ, chập chờn qua kẽ lá xào xạc của bụi tre đêm, bay mãi vào tinh không, mơ màng như được lên cung trăng, và rồi chực bừng tỉnh trong vòng tay tiếng kẽo kẹt võng đưa cùng lời ru ngọt ngào da diết của mẹ. Con ông làm mật yêu hoa, con cá bơi yêu nước, con chim ca yêu hoàng trời, con người muôn sông con ơi, phải yêu đồng chí chẳng sáng đêm, một thân lúa chín chẳng nên mùa vàng. Tôi lớn lên từng ngày qua những lời ru ấm áp ấy, dạy tôi biết yêu hơn quê hương, thổi vào tâm hồn tôi làn gió của tình người son sắc. Mẹ chắp thêm đôi cánh ước mơ cho tôi vững tin bay vào biển đời rộng lớn. Những lời ru không còn là những câu hò, điệu hát, mà là lời căn dặn, dạy bảo ân tình, là ánh sáng, là nghị lực và niềm tin, là những tháng ngày bao vất vả lo toan đổ dồn trên tấm lưng gầy của mẹ. Nhưng mẹ luôn mỉm cười để lời ru thêm ngọt ngào, nuôi tôi khôn lớn thành người. Cây đồng đang buổi ban trưa, mồ hôi thanh tôi như cánh chim lạc bay về tổ ấm, tạm bỏ lại những ồn ào náo nhiệt nơi phố phường. Tôi về với mẹ, về với quê nhà, về với những điệu hát ru bình dị đã nuôi dưỡng tuổi thơ tôi bằng mạch nguồn yêu thương. Dưới mái hiên nhà đơn sơ, tôi thấy lòng mình ấm áp, bình yên, được trở về bên mẹ, nắm đôi bàn tay gầy khô, tấm lưng già cong mỏi theo năm tháng, và đôi mắt mẹ đã mờ đục. Tôi cảm nhận được mẹ dành tất thảy tình thương cho tôi hơn mọi thứ trên đời. Trong sự bồi hồi ấy, tôi thèm nghe một lời hát ru. Cháu hoan bà bé ở ba vòng bà
Ngày xưa có mặt như mờ, vì quân bóc lột nhi ở bo bo làm mà giàu, đeo công mắt nở bu đầu, quanh năm đôi rạch nhi ở còn đâu học mà hành. Từ ngày nhà có bạc họ nhân dân nó ấm ở học hành tươi vui. Lời ru của mẹ là những điều bình dị trong cuộc sống, là tình yêu thương với ông bà, cha mẹ, anh em, sự thủy chung son sắc tình cảm vợ chồng. Đi khắp thế gian, không ai tốt bằng mẹ. Gánh nặng cuộc đời, không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông, không đong đầy tình mẹ. Mây trời lồng lộng, không phủ kín công cha. Cũng từ những lời ru của mẹ đã giúp con sớm hiểu được tình cảm của đấng sinh thành, dưỡng dục. Chim trời ai sẽ đêm lòng, nuôi con ai nỡ nhỏ. Tôi rất thích tắm sông và nghe các bà, các mẹ hát ru. Những ngôi nhà của dân quê tôi khi ấy thường nằm ven hai bờ sông, phần nhiều là kèo tre mái dạ, chỉ len lỏi vài ngôi nhà mái ngói. Dường như nhà nào cũng có một chiếc võng đay, tiếng kẽo kẹt rên lên khe khẽ theo từng lời hát ru đứt đoạn của người mẹ, tay ôm con nằm mơ màng. Ra đứng bờ ao
trong ca ca lặng. Bấy giờ tôi không hiểu vì sao lời hát ru của người dân quê tôi lại tâm trạng đến thế. Làng xóm thì tiêu điều hoang sơ, cuộc sống thiếu thốn vất vả cực nhọc. Sau này tôi mới dần hiểu ra, ẩn chứa ở trong lời ru ấy là cả sự quặn thắt của một dân tộc đang chịu áp bức nô lệ, là sự mất mát hy sinh của các lớp cha anh. Nhưng rồi những ngày tháng khó khăn cũng dần qua, bọn trẻ lớn lên được đi học, mọi người gắn bó với nhau trong những hoạt động đoàn thể hay những buổi tối bình dân học vụ. Cuộc sống từ đó có nhiều đổi thay. Ai về chợ huyện Thanh Vân, hỏi thăm cô Tu, đánh vần được à chưa? Đánh vần năm ngoái năm xưa, năm nay quên hết nên chưa biết gì. Khi máy bay Mỹ ném bom phá hoại miền Bắc, lứa chúng tôi tiếp nhau lần lượt lên đường đi đánh giặc. Dân làng tôi một lòng tất cả cùng một mục tiêu là chiến thắng kẻ thù. Ở lại quê nhà, các bà các mẹ lấy luôn lời thơ chúc Tết của bác để ru con, ru cháu. Ah.
năm qua thắng lợi vẻ vang, năm nay tiền tuyến chắc cho Mỹ cút đánh cho Mỹ nhào, tiến lên chiến sĩ đồng Bắc Nam sum họp xuân nào vui hơn. Thế đấy, lời ru của mẹ là hiện thực cuộc sống, luôn hướng tâm hồn tuổi thơ vươn tới cái đẹp và những giá trị cao quý của cuộc đời. Cũng chính từ đây đã hình thành nên truyền thống văn hóa gia đình, làng xã, cộng đồng, tình yêu quê hương đất nước. Mẹ ru cái lẽ ở đời, sữa nuôi phần xác, hát nuôi phần hồn. Bà ru mẹ, mẹ ru con, liệu mai sau các con còn nhớ chăng? Lời ru chính là nét đẹp văn hóa độc đáo của dân tộc, chắc hẳn sẽ còn mãi và không thể thiếu trong tâm thức người Việt. Điều quý giá nhất ở đây là quê tôi mặc dù đã đổi thay nhiều, nhưng vẫn giữ được nét xưa. Cây đa bến nước sân đình vẫn còn đó, để rồi mỗi lần trở về quê là về với ký ức của tuổi thơ, về với con sông xưa bến cũ, về với lời ru ngọt ngào của mẹ. Tất cả gợi nên một miền ký ức trong tôi. Tìm về lời ru trong câu dân ca.